Xin chào quý vị khán giả, là Andy đây. Hiện tại Andy đang ngồi ở nhà ở Mỹ và không có được cái sự may mắn giống như nhiều quý khán giả đâu là được ngồi ở Việt Nam, sau đó là được xem diễu binh ngay trước mắt nữa. Nhưng mà cũng muốn rất là tò mò cho nên Andy muốn làm cái clip này để mà cùng nhau xem cái clip gọi là duyệt binh do nhà nước Việt Nam tổ chức để kỷ niệm 50 năm 1975-2025 kết thúc chiến tranh với Mỹ. Thì chúng ta sẽ cùng nhau xem bây giờ Việt Nam mình và nhà nước Việt Nam mình họ tổ chức quân đội như thế nào và duyệt binh như thế nào nhé, và coi coi không khí ở Sài Gòn chúng ta như thế nào nhé. Mà thôi không nói nhiều nữa, vô chuyện thôi. Đây là lễ diễu binh do VTV trực tiếp phát nha các bạn. Chương trình kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 7 giờ 56 sáng. Mặt trời lên. Mặt trời lên lâu rồi mà. Cái này chắc là họ quay cảnh trước, họ ghép cảnh thôi. B-roll. Wow, máy bay kìa. Những máy bay này chắc là Su hay là MiG gì đó. Máy bay của Nga. Trực thăng. Wow. Wow. Không quân là áo xanh hả? Mình tưởng là áo xanh là thường là Hải quân. Không quân Mỹ cũng có màu áo xanh nha. Wow. Wow. Lồng tiếng. Cái này video quay trước rồi. Lồng cái tiếng sound effect, cái tiếng đóng cửa. Wow. Không có Việt Nam. Máy bay của Nga, có chữ Nga kìa. Có vài dòng chữ Nga ở đó. Nhưng mà để cái lúc mình lên đó là cái G-force á, là cái lực kéo xuống của trọng lực á, nó kéo máu xuống á, nó dồn máu lên kinh khủng lắm, là phải mặc đồ nè, mà biết hít thở này kia, phải hít căng lắm, chứ không là xỉu liền á, là máu nó không lên não được là xỉu liền. Đó, Lê Duẩn, đường Lê Duẩn của chúng ta đó. Cái này là nhìn từ Dinh Thống Nhất nè, nhìn thẳng ra đường Lê Duẩn luôn. Wow. Wow, đồng phục. Wow, đứng thẳng tắp luôn. Đồng phục mới tinh nè. Anh kia anh đã nhìn camera kìa. Anh này nè, anh thứ ba này nè. Đây là ban nhạc nè, 30 tháng 4 1975-2025, hòa bình, độc lập, thống nhất. Wow. Màu xanh này là màu xanh cờ Việt Minh ngày xưa là cờ Việt Minh là màu đỏ, màu xanh và có sao vàng. Sau thì đổi thành là cờ đỏ sao vàng. Wow, đẹp quá. Wow. Da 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 da.
Wow, quần áo sạch sẽ trắng tinh, chỉnh tề, mỗi người một đeo một cây súng. Wow. Anh nào đi lính, anh nào nấy da sạm đen hết rồi. Lính mà, con trai mà, da sạm xíu đen xíu đổ sao, vậy mới khỏe. Lễ kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Cờ Việt Nam, bến Nhà Rồng. Đó cái sông Sài Gòn chảy vào rồi các bạn. Bây giờ đẹp không? Sài Gòn bây giờ đẹp lắm, rất là phát triển. Hình như bên phải này là bên Thủ Thiêm đó, nếu mà thì không có lầm. Bên phía bên này nè, còn phía bên trái này thì cái đó là như là Vinhome, mấy cái tòa nhà Vinhome màu đen đó. Ở bên kia là khu The Manor nè, khu đó chú mình ở là có cái khu bên này là Sun Hoa Pearl. Toàn những cái tòa nhà này là mướn là 2 phòng ngủ 2 phòng tắm là cỡ 1.000 đô, 1.200 đô một tháng. Cũng không có rẻ đâu, rất là cao cấp nhưng mà rất là đáng đồng tiền ở đó luôn. Wow. Ê, công an hay lính ta? Tám giờ 02 phút sáng ra, hòa bình hạnh phúc, non sông thống nhất, đại sắn mùa xuân. Tự hào là người Việt Nam. Đó, khăn rằn, đội nón rêu màu rừng. Trời ơi, bác đó lớn tuổi vậy cũng ra đó ngồi hả? Ủa bác chịu khó vậy? Cái bài nhạc này lão ha, bài nhạc này chắc là mới soạn anh thì nghe không có nghe ra được bài đó là bài nào. Mệt lắm á, đứng yên thôi đã mệt, đứng nghiêm vậy khó lắm á. Các bạn thử đứng yên mà đứng 5 phút mà đố, nó khó chịu lắm. Vô 8 giờ 04 phút trực thăng bay vô rồi. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thưa các vị phát biểu. quý, thưa toàn thể đồng chí và đồng bào. Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Đỗ Văn Chiến, Lương Tam Quang, không phải Lương Bằng Quang nha, Lương Tam Quang, Phan Văn Giang. Mình không rõ là những chú dân bác này là làm cấp gì, mình nhìn mình học không được.
Có vẻ là bắt đầu nắng lên rồi đó. Thượng tướng Nguyễn Văn Nghĩa, Phó Tổng Tham mưu cái gì đó của Việt Nam, mình đọc không kịp. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Vô lên. Kính thưa các đồng chí lão thành cách mạng, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động. Kính thưa các vị Đại tướng, toàn đại tướng không à? Đại tướng ngồi đó hết. cả nước và bạn bè quốc Các tế biên đội không quân nhân dân Việt Nam. Lễ kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Mở đầu cuộc diễu binh. Bác kia có cái quạt kìa, có cái quạt 5G. Ồ, 5G. Chắc là hãng internet nào gọi là có đóng góp gì trong đó hay sao? Hoặc là góp mấy cái quạt. Đây, đồng chí Tô Lâm, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. Đây. Bác này là có nhiều những câu nói và nhiều bài phát biểu khá là nghiêm, mà anh thì cũng có nghe 1-2 bài, và khi mà bác phát biểu này cũng thấy là rất là cứng rắn luôn á. Xuất thân công an mà. Có khả năng tiêu diệt chính xác các mục tiêu trên không, trên bộ và trên biển. Có thả khói không? Thả khói không? Mic vô nè. À, cái này siêu hả? Wow, cái góc quay quá đẹp. Góc quay vạn người mơ mà không quay được. Cái này siêu tiêm kích vô nè. Nam Kỳ khởi nghĩa lên lợi. Đó. Đồng chí Lương Cường. Máy bay Su-30 MK2. Đây là loại máy bay tiêm kích đa năng siêu âm thế hệ mới, hiện đại, có ưu điểm vượt trội về tính năng kỹ chiến thuật, có khả năng chiến đấu trong điều kiện giản đơn phức tạp cả ngày và đêm. Máy bay tiêm kích bay ngang. MK2 sử dụng huấn luyện Su-30 M32 trong mọi tình huống. Su-M32. Không quân nhân dân Việt Nam tiếp tục khẳng định vai trò nòng cốt trên mặt trận đối bắt đầu nóng rồi đó. Các chú các bác này bắt đầu là lấy quạt với lấy khăn giấy ra thấm rồi. Máy bay này nhìn rất là giống như là F-16 hoặc là F-18 Hornet, F-18 Hornet của Mỹ nha. Nó nhìn giống chiếc F-16, rất giống. Có thể là đây là đời máy bay mà gọi là đời máy bay đời thứ đời thứ 3, gọi là thế hệ thứ 3. Thế hệ thứ 4 là bắt đầu là F-18, F-22. Thế hệ thứ 5 là bắt đầu là như là mình nghĩ là F-32 của Mỹ. Đây, bắt đầu máy bay trực thăng của quân đội nhân Việt Nam vô nè. Công viên Bến Bạch Đằng, đó là địa điểm nơi đây nha. Đây, cái chỗ đây. Anh này cách đây 2 tuần thì vẫn ở Việt Nam, thì anh thì có thấy là mấy cái khẩu thần công này là đã dựng lên rồi, nhưng mà không thể nào lại gần được, đi ngang thôi là chật cứng. À, còn đây là xe mô hình quốc huy nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Quốc huy thì là bên trái là có búa và lưỡi liềm. Búa là đại diện cho cấp độ giai cấp công nhân, còn lưỡi liềm là giai cấp nông dân để gặt hái và sửa chữa, là công nông đó các bạn. Và ở giữa là hình cây lúa. Đó, rất là quan trọng. Việt Nam mình là một nước nông nghiệp và vươn lên mà. Bên phải là ngôi sao của nước Việt thì đó đương nhiên rồi. Bắt đầu nắng lên rồi. Các bác bắt đầu có vẻ hơi khó chịu. Tại Việt Nam đang nóng lắm chứ không có gì hết. Quốc huy được đặt trên biểu tượng chiêm lạc, thể hiện cội nguồn văn hóa, ý chí khát vọng hòa bình, đó, tổ quốc của dân tộc Việt Nam. 54 trai tài gái giỏi tượng trưng cho khối đại 54 trai tài gái giỏi. Anh em, sức mạnh vô địch, xinh thế, hàng ngàn năm dựng nước và xinh thế của dân tộc, kết tinh thành sức mạnh thần kỳ của quân và wow, dân ta. Quần áo chỉnh tề và đứng xếp hàng cả. Năm 1975 phát huy truyền thống vẻ vang, cộng đồng các dân tộc Việt Nam đang chung sức đồng lòng vững bước trên con đứng lên rồi. mà Đảng, Bác Hồ Nguyễn Tấn Dũng đã lựa chọn. Nguyên Thủ tướng Việt Nam Phạm Tấn Dũng. Những lá cờ đảng, cờ tổ quốc tung
Đây như là thủ tướng Việt Nam bây giờ là Phạm Minh Chính nè. Đây bắt đầu rồi. Khối cờ đảng, cờ tổ quốc đứng lên hết. Quá hay. Bồi đắp từ lịch sử, bừng cháy cho hôm nay và tỏa sáng đến mai sau. Đó là cội nguồn, là sức mạnh để toàn đảng, toàn dân, toàn quốc. Wow, đi đều quá. Khá là đều nha. Để vững chắc tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Nhiệt liệt chào đón chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chủ tịch Hồ Chí Minh. Xe rước chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh. Lãnh tụ thiên tài, người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta. Anh hùng giải phóng dân tộc. Nằm ở trên một cái xe có búp sen. Của các lực lượng vũ trang nhân dân. Sen là một bông hoa đại diện cho Việt Nam mình. Lãnh đạo cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác. Gần bùn nhưng không hôi mùi bùn. Năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Bác đã đi xa, nhưng thân thế, sự nghiệp, tư tưởng, đạo đức. Và câu nói nổi tiếng của Chủ tịch Hồ Chí Minh: không có gì quý hơn độc lập tự do. Câu đó mà ai đi học ở trường Việt Nam, lớn lên ở Việt Nam thì đều biết nha. Bước vô là thấy câu đó liền. Và câu tiên học lễ hậu học văn. Xe mô hình biểu tượng 50 năm giải phóng. Cái quạt cái nãy bác kia cầm là có cái số 50. Mình tưởng là 5G, tưởng là số internet, không phải, lộn. Đưa nước ta bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của độc lập, thống nhất và cùng nhau xây dựng một nước Việt Nam xã hội. Wow, mấy cái mô hình làm đẹp đấy. Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, cổ vũ và thổi cùng ngọn lửa đấu tranh của nhân dân và các dân tộc bị áp bức vì mục tiêu độc lập dân tộc, hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội. Cái này ở đâu mà hình như là ở cái sảnh trên nhìn xuống, đúng rồi, rất là đẹp. Do đồng chí Trung tướng Nguyễn Quang Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội. Xe này đẹp vậy nhưng mà hãng nào? Giống xe Trung Quốc vậy? Và dân quân tự vệ đang tiến vào lễ đài. TM 0150. 50 là 50 năm rồi đó. 01. Nhà nước trao tặng xứng đáng với truyền thống quân đội ta chung với Đảng. Anh Điền phải là lính nha. Chào này là đáng lẽ là phải là lính thì mới được chào như vậy nha. Của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào mặt dữ không? Mặt lính à. Nhìn là thấy là đâu dám đụng vô. Nhìn nó dữ á. Nghiêm. TM 0250. Nãy 01, bây giờ là 02. Biển số đẹp dữ. 01 0250. Xe Trung Quốc hay xe VinFast? Nhìn giống VinFast ta. Đây là khối nữ quân nhạc quân đội nhân Việt Nam. Như tiếng kèn sung trận, tiếp thêm sức mạnh, thôi thúc quân và dân ta anh dũng chiến đấu và chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược. Ngày nay, những âm thanh hùng tráng đầy tự hào tiếp tục lớn đó, đông đó. Cổ vũ toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta nêu cao ý chí, quyết tâm chung sức đồng lòng. Xin nha. Tiến vào kỷ nguyên phát triển giàu mạnh. Xin trang điểm lên xin, xong rồi đó là tất cả mọi người đều có là một cái mái tóc giống nhau. Khối sĩ quan đại diện 5 cánh quân tiến vào giải phóng Sài Gòn. Là ngày xưa là khi mà họ tiến vào giải phóng Sài Gòn là họ mặc cái đồng phục cũng chắc là cũng giống như vậy. Nổi da gà. Nè, nổi da gà hết lên nè. Thực hiện mệnh lệnh thần tốc hơn nữa, táo bạo hơn nữa. Wow. Từng phút sốc tới mặt trận, giải phóng miền Nam, quyết chiến và toàn thắng. Đang tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ giải phóng quân. Khối chiến sĩ giải phóng quân đây nè. Khi mà mỗi người mà trong đầu người Mỹ mà họ nghĩ đến quân đội nhân Việt Nam là họ nghĩ đến nhìn như vậy nè, là cầm AK-47 và mặc cái áo màu này đó và không có áo giáp, xong rồi nó chỉ là áo vải rồi đi cái dép gọi là dép đường Trường Sơn ngày xưa đó. Bây giờ đi giày đẹp rồi. Nhưng mà đây là cái hình ảnh nè, đây là Vietcong nè, nó gọi là bên Mỹ nó vẫn gọi là Vietcong, và nó tiếng Anh để gọi là Charlie, nó gọi vui gọi là Charlie nữa. Đây là quần áo, đây là quân phục mới rồi. Khối sĩ quan lục quân, quân đội nhân dân Việt Nam, lục quân hả? Lục quân.
Lục quân là bên này hình như là gọi là Marines á. độc đáo của cha ông. Bên Mỹ đó là Marines là the few the proud, có nghĩa là ít nhưng mà rất là hãnh diện. Bởi vì đi đâu cũng đi đầu hết, đánh ở đâu là đánh đầu, giống như là quân tiên phong vậy đó. Wow. Flares. Thả cái flare ra để cho những cái tên lửa nó tầm nhiệt á, thì nó không có truy theo cái nhiệt của máy bay nữa, mà nó truy theo nhiệt của những cái flare này nó nổ thì nó không có dính vào máy bay. Wow. Hải quân màu trắng. Ủa không mặc cái áo kiểu như bên Nga nữa mà nó có cái vành xanh hai bên nữa. Hết rồi. Đi đâu? Nổi da gà hết trơn. Nổi da gà. Ủa tụi tối Phạm Minh Chính mặc có vẻ chắc là đang nóng quá. Khối sĩ quan phòng quân không quân. Nguyễn Tấn Dũng. Trong đó có 64 chiếc B-52. Hà Nội điện biên phủ trên không, nhiều tường của khí phách anh hùng và tầm cao trí tuệ Việt Nam, xây đắp nên truyền thống trung thành vô hạn, tiến công kiên quyết, đoàn kết hiệp đồng. Ủa rồi những nhóm những anh đang đứng ở đây là mấy anh chàng này là có diễu không ta, có diễu binh không ta, hay là họ đứng họ xếp hàng thôi? Khối sĩ quan biên phòng. Đây mấy anh biên phòng nè, canh giữ biên giới Việt Nam. Là lực lượng thực hiện nhiệm vụ trên tuyến biên giới, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa. Đây những anh đi biên phòng là những anh đi gọi là vùng sâu vùng xa không à. Khổ lắm. Mình còn nghe nói là đi bộ đội biên phòng là nó khổ lắm, bởi vì nó xa xôi ngàn dặm mà. Từ trên núi tích ở ngoài hải phận ở ngoài á. Đây cảnh sát biển. Đây cảnh sát biển không phải là hải quân nha. Cảnh sát biển bên Mỹ thì đó có một cái nhánh nó gọi là Coast Guard, đó là nghĩa là cảnh sát biên phòng biển đó. 2.000 mấy trăm cây số đường biển là mấy anh này anh canh đó. Thôi cái màu đẹp ghê á, cái màu này nãy giờ mình thích nhất luôn. Khối sĩ quan hậu cần và kỹ thuật. Đây một người lính đi đánh được là phải có 3-4 anh này đằng sau lưng ủng hộ nè. Đó 3-4 anh này và 3-4 người, những người phụ nữ hậu cần nữa. Không có hậu cần không có đánh gì hết á, không có lương thảo thì làm sao mà ăn. Xe nó hư không hóc, đâu ai sửa. Tất cả là phải có những anh chàng này đó nè. Không có như anh chàng này là banh xác hết. Rất là quan trọng trong quân đội. Wow. Khối nữ sĩ quan thông tin. Wow, xinh thế. Đã lập được nhiều thành tích vẻ vang, dũng cảm, chủ động, sáng tạo, bảo đảm thông tin liên lạc kịp thời, chính xác, bí mật, an toàn. Khối sĩ quan thông tin cho nên là đằng sau lưng có đeo mấy cái điện đàm có anten lên. Ủa mình thấy là có la có hét à, flares. Đó, lượt cái cú đó mà không biết hít thở mà không có cái đồ để mặc cho không quân là coi như là xỉu lên cho phi công á. Đây cái chiếc này nó là chiếc Su nè, nhưng mà nhìn rất là giống như là F-16 của Mỹ. Phi công Lê Hoài Nam. 8:20. Khối nữ sĩ quan quân y. Đây quân y.
Đây, không có mấy chị em này là cũng là đánh nhau cũng anh giác luôn. Thấy không? Không có bác sĩ, không ai chăm sóc thì đâu có ai muốn đi đâu. Thấy không? Cứ bị cái chuyện gì cái là coi như là chết thôi. Phải đi đâu phải có bác sĩ. Khối chiến sĩ tác chiến điện tử. Hình như này là gọi là cyber security, là chống lại những cái hacker này kia, sau đó là thu nhập thông tin trên mạng về quân sự này kia chứ. Cầm súng là như là AK-74 hoặc là AK-47 nhưng mà bán gập lại rồi. Khối lực lượng tác chiến không gian mạng. Wow, nhìn gấu vậy. Khối lực lượng tác chiến không gian mạng. Ở đây là gọi mới là cyber security. Đây là không gian mạng nè. Lớn mạnh, tiến lên hiện đại, phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng của các bang. Quần áo đẹp quá. Trời, không gian mạng mà quần áo nãy giờ là mình thấy là đẹp, nó nhìn nó giống như là Special Force này, là đặc công biệt công vậy đó. Nhìn là thấy chất lên. Nhiệt liệt chào mừng khối nữ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Quân đội Nhân dân Việt Nam đang tiến có nữ vô khác liền. Hơn 10 năm xây dựng khối nữ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Quân đội Nhân dân Việt Nam. Liên Hợp Quốc là NATO. Đó, màu xanh của NATO đó là NATO, xin lỗi, tiếng Việt gọi là NATO đó các bạn, là khối Liên Hợp Quốc đó. Là cứ nhìn cái màu xanh đó là biết là xe hoặc là người của NATO tới giúp. Xin thế. Tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, lan tỏa giá trị văn hóa, sứ giả hòa bình và tình hữu nghị. Hình ảnh đất nước, con người Việt Nam tươi đẹp, yêu chuộng hòa bình, là bạn, đối tác tin cậy. Ôi, xinh thế, ôi, hai ba người xinh vãi luôn. 10 điểm, 10 điểm. Khối chiến sĩ lục quân. Quân đội nhân dân Việt Nam. Ủa, nãy cũng lực. Wow. Nãy cũng lục quân, tưởng là Marine, bây giờ cũng là lục quân Marine nữa hả? Nhưng mà cái súng là cầm súng khác rồi. Súng này như là Calio 358 hay sao á, mình không rõ nữa. Nhưng mà cái nón á, là cái nón này là bên Mỹ là lính thường không có mang, mà chỉ có lính Special Force đặc công mới ấy. Đây là tăng thiết giáp, xe tăng. Và nổi dậy mùa xuân năm 1975, bộ đội tăng thiết giáp đã dẫn đầu 5 cánh quân tiến vào giải phóng Sài Gòn. Hình ảnh xe tăng 390, xe tăng 83, dũng mạnh húc đổ. Trong xe tăng thì đội một cái nón đó, nó có để bảo vệ đầu, tại hay đập đầu va chạm. Đó thì có những cái miếng xốp để bảo vệ đầu cho họ. Học tập, rèn luyện, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Đồng chí Tô Lâm. Đây đặc công nè. Mấy anh chàng này là quăng ở đâu cũng sống được. Quăng vô rừng sát Cần Giờ cũng vui vẫn bình thường. Đưa lên núi, đưa xuống biển sao cũng được. Góp phần quan trọng vào thắng lợi của các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước. Hiện nay, bộ đội đặc công ra sức rèn luyện, nâng cao trình độ kỹ chiến thuật. Bác đó nhiều ngôi sao trên người vậy, đính quá trời sao luôn. Xây dựng bộ đội đặc công cách mạng chính quy, đặc biệt tinh nhuệ, hiện đại. Đi đều ghê. Wow. 2 lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Nhiệt liệt chào mừng khối nữ chiến sĩ Biệt Động đang tiến vào lễ đài. Đây, khối nữ chiến sĩ Biệt Động đó khác liền. Wow. Wow, quần áo đầy đủ, trang thiết bị bây giờ rất là tối tân hết rồi, mà nhìn rất là hiện đại. Việt Nam bây giờ cũng bắt đầu có tiền rồi, đất nước bắt đầu có tiền rồi, bắt đầu là có thể có những họ đầu tư vào những quần áo và trang thiết bị cho quân đội. Quá đẹp. Thấy không? Nhìn nó gấu, nhìn như là Delta. Vừa mới nói xong, khối chiến sĩ đặc nhiệm dù Quân đội Nhân dân Việt Nam, đặc nhiệm dù Airborne hả?
Airborne là họ tới đâu là họ nhảy tới trên máy bay, họ nhảy dù xuống đó, sâu trong lòng địch đó. Cho nên cầm súng là phải cầm súng bắn gập, để mà khi nhảy dù á là về trên máy bay đó thì không gian nó chật hẹp thì cái bán nó gập lại để cho nó gọn. Nhìn giống như là đang chơi Counter Strike hoặc là chơi Crossfire hoặc là Call of Duty. Trung Quốc qua nè. Có nhiệm vụ chính là phục vụ nghi lễ cho Đảng, Nhà nước và quân đội. Trung Quốc này mình nể lắm nha, từ cái hồi 2019 là họ đi rất là đều rồi. Đó, đi rất đều, thấy không? Hình ảnh tốt đẹp của nhà nước và quân đội Trung Quốc với tinh thần hăng hái và đội ngũ đều đẹp thống nhất hùng mạnh của mình. Đổi nhạc lên, cái nhạc này anh đi nhớ, rất là nhớ luôn. Bởi vì 2019 khi mà họ duyệt binh là họ chơi cái nhạc này, cái bài nhạc rất là hay. Wow. Quân đội nhân dân Lào được thành lập ngày 20 Lào nữa, Lào quá. Anh em bên đây có nhiều bạn Lào lắm nha. Lào nấu đồ ăn rất là ngon. Họ ăn xôi nhiều hơn là ăn cơm gạo nếp, nhiều hơn là ăn gạo thường. Anh em Lào. Chiến thắng kẻ thù xâm lược, giành độc lập dân tộc của mỗi nước. Mấy nam thần Lào nhìn là biết Lào liền ha. Mối quan hệ hai đảng, hai quân đội Việt Nam Lào ngày càng được đi cũng đều phết. Nhưng mà nãy Trung Quốc đi đều hơn. Nhưng mà Lào đi cũng đều phết. Vui, thấy anh em vui. Mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện vì sự phát triển thịnh vượng của Trung Quốc đi đều hết. Mà họ đi ra đây nó nhẹ nhàng. Khối quân đội Hoàng gia Campuchia, quân đội Hoàng gia Campuchia, Thái Lan. 1953 gồm các lực lượng lục quân, Nam thần. Không quân, Yến Tinh và nhiều lực lượng chuyên ngành có vai trò. Thấy không? Da đen, da ngâm nó có cái gấu không? Nhìn vô, nhìn nó khỏe, nhìn nó chất kinh khủng. Với quan hệ truyền thống hữu nghị, đoàn kết lâu đời giữa hai nhìn con trai nó da ngâm nó khỏe lắm. và quân đội nhân dân Việt Nam. Đây Hun Sen, đồng chí Hun Sen nè. Cùng chiến đấu chống lại kẻ thù chung. Qua đây luôn. Tự do cho mỗi nước. Đây chắc hải quân hả? Nam dân quân biển, dân quân là gì? Là dân tình nguyện đi làm lính hả? Dân quân biển. Đó, nếu mà hỏi anh đi mà hải quân nhìn như thế nào thì anh đi nghĩ là hải quân nhìn như vậy, mặc cái áo như vậy đó. Mà giống như Nga. Đây, nổi du kích miền Nam đây. Cái bộ quần áo này mà khi mà người Mỹ mà họ nghĩ đến Việt Cộng hoặc là Bắc Việt nó ngày xưa đánh là như thế nào, họ nghĩ là cái bộ quần áo này nè. Đó, khăn rằn rồi nón quai, nón tai bèo. Đó, mà ngày xưa là không có đi giày đâu, ngày xưa là đi chân đất hoặc là đi cái dép nhựa, cái sandal nhựa. Đang tiến vào lễ đài là khối nữ dân quân miền Bắc trong cuộc kháng chiến Bắc Ninh xin một chữ tình đấng vai thao. Đây mấy chị em này là bên Bắc, là nhìn là biết Bắc liền. Cái buộc tóc, cái gói tóc theo kiểu đó là nhìn là biết là tóc Bắc liền. Đây là những đóng góp rất quan trọng vào sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Gốc Bắc. Ngày nay, các nữ dân quân miền Bắc đang ra sức thi đua xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, góp phần mưu trí linh hoạt và sáng tạo. Quê hương giàu Ủa, đẹp, họ tay chữ hả? hạnh phúc. Cái chữ đó nãy là nói chữ khác mà. Xe chỉ huy và xe tổ công an kỳ toàn lực lượng đang tiến vào lễ đài. Xe chỉ huy và tổ công an, xe tổ công an kỳ. Thiếu tướng Lê Văn Hà, Phó Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Tiếp theo là tổ công an Phó Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Vì an ninh tổ quốc công Trực lớn đánh những phần thưởng cao quý mà Đảng T80.001 50 T80.002 50. Được nhân dân hết lòng tin yêu giúp đỡ. Trời ơi, anh nào anh bay drone kìa. Nhân dân đã mưu trì
Công an nhân dân, công an nhân dân. Mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm, đóng góp rất quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước. Đi đều ghê. Đang tiến vào lễ đài là khối nam sĩ quan an ninh nhân dân. Hình như là bắt đầu chuyển sang công an với lại an ninh nhân dân. Tinh thần cảnh giác, huy động sức mạnh của nhân dân. Công an an ninh nhân dân này anh đi cũng chưa gặp bao giờ. Cũng không rõ là trách nhiệm của họ và công việc của họ là làm những cái công việc gì. Chưa rõ lắm. Có một đồng chí đằng sau ngồi bấm điện thoại kìa. Đây áo xanh. Đây bên áo xanh tách xanh đây. Đây cảnh sát nhân dân đây. Là lực lượng trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Phòng chống tội phạm. Đây mấy anh chị em nào mà làm lộn xộn là gặp mấy anh này là khóc thét. Thấy không? Bán kẹo rau đồ cái thứ là lộn xộn là gặp mấy anh này khóc thét. Nhiều tập thể cá nhân được phong tặng danh hiệu Sorry. lực lượng vũ trang nhân dân. Đang tiến vào lễ đài là khối nữ sĩ quan cảnh sát giao thông. Đây. Khối nữ sĩ quan cảnh sát giao thông. Ôi, mỗi lần ra đường mà gặp mấy anh chị này mà đi quên xi nhan nên là sợ chết đi được. Kéo vô liền. Phạt. Không nói nhiều. Nhưng mà vậy mới bớt lộn xộn. Đây đi chạy xe ngoài đường là nó nhìn thấy mấy anh chị đó là mặc áo đó cái là chạy nghiêm lại liền. Khối nam sĩ quan không quân công an nhân dân. Sĩ quan không quân công an nhân dân hả? Không biết nó là có nghĩa gì. Đơn vị mới thành lập. Bảo vệ đồn chờ tôi. Hình như là cái bảng đó nó thay đổi hả? Khối nam sĩ quan công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiến vào lễ đài, phát huy truyền thống vì nước. Nam sĩ quan công an thành phố Hồ Chí Minh. Ủa cái màu này mình chưa có thấy bao giờ luôn á. Mình không hỏi. Phòng chống tội phạm. Dạ mình chưa có gặp những anh mặc cái áo màu này bao giờ. Cũng chưa rõ họ ở đâu nữa. Ở thành phố rồi đó, Hồ Chí Minh rồi đó. Bomberos, firefighters, phòng cháy chữa cháy. Đây là mấy anh này nha. Công việc rất là căng, rất là cực. Rất khó khăn luôn á. Ở Việt Nam nhiều lúc nói băng đảng này kia, súng ống này kia là họ dẹp rồi thì cũng đỡ, không giống như mấy nước trong Mỹ Latin hay sao bên Mỹ mà bắn súng mầm nha. Thì nói chung là để mà tử nạn thì cũng có nhưng mà không có nhiều như nước khác. Nhưng mà mấy anh cứu hỏa này là chết hoài. Khối nam sĩ quan cảnh sát gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Nãy là khối nữ, bây giờ là khối nam. Thì Việt Nam bây giờ là lên sân chơi quốc tế rồi thì cũng phải góp một phần nhân lực vào để mà giữ hòa bình thế giới cùng chung với những cái nước khác, thì cái đó cũng là điều dễ hiểu thôi. Ta đi hỏi tức ta kia quê nhà bên còn trái tim chân đường. Lớn lên ở Việt Nam thì chắc chắn những cái bài này đã nghe hết rồi, nghe rất là nhiều rồi. Ra đời khi cuộc kháng chiến chống Mỹ đang ở giai đoạn quyết liệt, cảnh sát cơ động đã trải qua hơn 50 năm xây dựng. Đây cơ động. Là lực lượng chiến đấu. Đây. Cảnh sát cơ động luôn có mặt ở các cảnh sát cơ động nha. Đúng chuyện là mấy anh này mới ra. Chuyện lớn mấy anh này mới ra. Chuyện nhỏ thì mấy anh cảnh sát bình thường là xử lý được rồi. Còn băng đảng lớn nè, bắt mấy ông trùm này kia đột phá rồi bắt ma túy này kia là mấy anh này ra nè. Đó. Đang tiến vào lễ đài
khối nữ chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm. Vượt khó, Nữ chiến sĩ cảnh sát đặc đấy. Ôi xinh thế. nỗ lực rèn luyện, phấn đấu và hoàn thành Xinh vậy. mọi nhiệm vụ được giao Chị này đánh phấn hơi trắng nha. là những công học sinh kiên cường, Nhưng mà dễ thương. của lực lượng công an nhân dân. Đấy. Phát huy truyền Đặc thống nhiệm mà cho nên là trên nòng súng là có cái giảm thanh hết. các nữ chiến sĩ cảnh sát Nhỏ súng này là súng giống như là B31 trong Counter Strike anh em. sẵn sàng Đó. và hoàn thành Hình như nó là gọi là MP3 á, trong mọi tình huống. hay là MP43 hay MP43 hay gì không rõ nữa. vào lễ đài. Cảnh sát cơ động dự bị Khối nam chiến sĩ cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu, dự bị cơ động nhanh dự bị. ra giải quyết Bên Mỹ thì là cũng có khối dự bị gọi là reserve. bảo vệ Đó. các sự kiện chính trị. Mỗi lần đi là phải đăng ký hợp đồng đi 6 năm thay vì đi 4 năm như mấy anh đi lính thiệt. Thì mấy anh đi lính dự bị thì phải đi 6 năm. Chiến sĩ cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu luôn hăng say huấn luyện, học tập những kiến thức, kỹ thuật, chiến thuật, luôn chủ động và sẵn sàng tham gia giải quyết các tình huống phức tạp, không để bị động bất ngờ về an ninh trật tự. Đang tiến vào lễ đài là khối nam lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, được kiện toàn từ lực lượng bảo vệ Khối nam dân phố, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh ở cơ sở. dân phòng và công dân tiêu biểu. Qua hơn 1 năm hoạt động, lực Hình như là lượng để tham gia mà bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở An ninh trật tự những cơ sở đó. xác định vai trò là cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân, góp phần đem lại Là cánh tay nối dài, có nghĩa là họ tiếp sức cho lực lượng công an nhân dân. ở cơ sở, khẳng định sự đúng đắn Nghĩa là thêm của đó. chủ trương xây dựng và phát huy mạnh mẽ thế trận lòng dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự. Đẹp quá. Đang tiến vào lễ đài là khối cảnh sát cơ động kỵ binh. Tuy mới thành lập 5 năm. Bây giờ chuyển qua cảnh thấy người dân rồi nè. Đây là khối cảnh sát cơ động kỵ binh. Đây ngựa. Đó, ngựa phải bịt mắt nó lại để chỉ cho nó thấy đúng cái đường nó đi đằng trước thôi, để cho nó khỏi sợ nó lộn xộn. Đó, ngựa Việt Nam thì nó hơi bé, nó không được như ngựa Tây. Nhưng mà ngựa Việt Nam nó linh hoạt, kiểu nó bé mà nó nhanh và linh hoạt hơn. Đã tạo cảm giác thân thiện, thanh bình, để lại Phải đứng lên thấy không? Tại ngồi lên con ngựa đó thì cảm thấy nó hơi nhỏ, cho nên mình phải đứng lên. Đứng lên là vừa cho người ta thấy là mình cưỡi ngựa giỏi là cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là nhìn nó cao hơn. Hy vọng là mẫu Việt Nam lai giống ngựa làm sao mà ngựa Việt Nam sẽ bự lên nha. Bắt đầu chỉ qua đây rồi nè, bắt đầu thấy người dân đang ngồi nè. Nhiệt liệt chào mừng Cho ta làm gì cho ta. thể hiện niềm Phối Hồng Kỳ. vinh hạnh, tự hào. Ủa lại Hồng Kỳ nữa, Hồng Kỳ nãy qua rồi mà. Dưới lá cờ vinh quang, toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đoàn kết chặt chẽ, anh dũng chiến đấu và giành thắng lợi to lớn trong các cuộc kháng chiến Đoàn này đi đều thế. bảo vệ tổ quốc. Mà Đó. đỉnh cao là đại thắng mùa xuân Đều là khi mà mình nhìn ngang thấy đều, và mình xéo cũng thấy đều, là coi như là rất là đều luôn á. phát huy hào khí anh hùng và truyền thống lịch sử văn Thơ hóa thương thương cô đợi cho ta, đừng hỏi ta làm gì cho tổ quốc hôm nay. Bài nhạc. thịnh vượng và phát triển theo di nguyện của Bác Đây Hồ. bắt đầu người dân bắt đầu đi vào rồi. Đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. Đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. Đàng hoàng hơn. Đội hình diễu hành đang tiến vào lễ đài là khối các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động và nhân chứng lịch sử, đại diện cho 63 tỉnh thành. Veterans, Tôn anh hùng lực lượng vũ trang là những người lớn tuổi, những người lính đã lớn tuổi đi trước, về hưu rồi. Chiến công mãi mãi được khắc ghi. Trời ơi, bác kia đeo sao mà đầy người luôn, đeo huy chương mà từ đây xuống đây đầy người luôn. Đến thắng lợi cuối cùng. Vào lúc 11 Đây đây, giờ bên đó 30 bác tóc vàng, tóc trắng đó đó. tháng 4 năm 1975. Đó, mấy bác này là cũng là đầy một bên, sau đó chuyển qua bên kia, còn bác kia là đầy xuống tới đúng luôn. Chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, để đất nước Việt Nam hôm nay tự hào sánh Đúng vai rồi. với bạn bè các năm Những châu. người này lúc nào cũng phải được tôn vinh hết. Họ hy sinh rất là nhiều năm tháng rồi, mà chỉ là xương máu này kia nữa.
Gì đây? Campuchia, nhìn giống Campuchia thế. Con tum Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng. Nghe đây là những cái xe và những cái vùng đó là sẽ tập hợp những các chú, các bác, các ông nè đó, vùng Trung Du, vùng kia là vùng cao nguyên đó đó. Mấy chị em bắt đầu thấy mấy anh trai đẹp đẹp cao cao cái nó bắt đầu rộn ràng lên rồi. Wow, đang tiến vào lễ đài là Đúng khối đó. Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Trong các cuộc kháng chiến, Mặt trận Dân tộc Giải Wow. phóng miền Nam Việt Nam, Liên minh các lực lượng dân tộc, dân chủ và hòa bình Việt Nam đã nêu cao vai trò đoàn kết các tầng lớp nhân dân có Mặt trận Tổ quốc Việt vì Nam. mục tiêu giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Mặt trận Ngày Tổ nay, quốc Việt Nam nghĩa là Mặt sao trận ạ? Tổ quốc Việt Nam tiếp nối truyền thống yêu nước, đoàn kết, sáng tạo, lấy mục tiêu Mà xây mình thấy dựng có và sư phát đó, triển mình thấy có sư, cái làm sư thầy động trong đây lực nữa và sự là tương đồng để tập hợp các Mặt trận tầng Việt lớp Nam. nhân Mình dân chưa hiểu là cái gì, thông qua các bạn cuộc vận giúp động, bên này nha, phong trào thi đua ghi yêu xuống dưới nước, phần bình luận dùm thực hiện thì vai con trò chưa hiểu nòng nữa. cốt chính trị trong xây dựng, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân. Đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, đại Nhiệt thành liệt chào công. mừng khối cựu chiến binh đang tiến vào lễ đài. Cựu chiến binh Việt Nam là những nhân chứng lịch sử. Khối cựu chiến binh Việt Nam, đây. Đây hồi nãy mình nói dùng từ người về hưu là không phải, là cựu chiến binh mới là đúng. Xin lỗi anh đi, tiếng Việt không giỏi nha. Chiến chống Mỹ cứu nước, cựu chiến binh Việt Nam đã góp phần Đây, làm nên đây, bài mùa xuân đây, năm đây, đây. 1975. Trong thời kỳ mới, tiếp tục phát huy phẩm Hôm chất bữa của anh thì đội có một cái TikTok là nói về mấy cụ này tập diễu binh đó, kêu là đi hành diễu binh á, diễu hành thì có thể là không đều đâu, nhưng mà đánh giặc thì rất là kinh đấy. Đây. Rồi, bác đó cũng 4 sao rồi chứ đùa, 4 sao là tướng rồi. Chúng ta ôi ôi, trời ơi, Thanh niên xung phong giải phóng đang tiến người vào đâu mà lễ nó đài. đông thế, nó nườm nượp. Sông nước là chiến trường, tàu phà là vũ khí. Thanh niên xung Khối cựu thanh niên là xung phong chiến giải sĩ. phóng. Trời Thanh niên xung phong ơi, là lực lượng phục vụ tải đạn, vận chuyển lương thực, thông đường, chăm sóc thương binh trong kháng chiến. tải đạn, thông đường, chăm sóc thương binh Thanh niên xung phong trong lúc giải kháng phóng chiến. tiếp tục tham gia tái thiết thành phố, khắc phục hậu quả chiến tranh, phục vụ chiến Khi mà công đến và hòa chiến bình斗, rồi thì họ sẽ bắt đầu họ bảo vệ chăm sóc cho Tổ quốc, làm này làm kia và tình nguyện này kia. nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng thành phố. Thanh niên xung phong vinh dự được đảng, nhà Mình nước cũng có một người tặng bạn thưởng ngày xưa học cấp 2 với anh Điềm mà bây giờ là cũng thuộc thanh niên xung phong ở Việt Nam. Đang tiến vào lễ đài là khối công nhân, giai cấp tiên phong trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội. Giai cấp công nhân, Trải qua đó hơn một thế là kỷ cái hình búa thành và phát triển. với lại cái lưỡi liềm hồi nãy thì đây là cái búa đó, đây là giai cấp công nhân nè. Trong xây dựng và phát triển Đất nước nào thì cũng cần từ phải có những công nhà nhân. máy, xí nghiệp đến công trình xây dựng, từ nông trường đến Đó. khu công nghệ cao. Nông dân thì có thể là không có, và những nước nhỏ nhỏ như thì họ không trồng không này kia đó. Nông dân thì ít thôi, nhưng mà công nhân thì phải làm xưởng này kia có. Trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, cùng dân tộc bước vào kỷ nguyên mới. Ủa hết đánh tay rồi hả? Bắt đầu cho chào rồi kìa, ra đây chào với người dân rồi. Và các bạn biết, có thể các bạn không ở Việt Nam không biết, nhiều người là ra đây họ nằm chờ đêm trước khi diễu hành để mà họ giữ chỗ. Đây là giai cấp nông dân Việt Nam nè. Đấy.
không thiếu một cân. Không có mấy thím mấy cô này á, không có giai cấp này thì khỏi ăn nhá, cơm nhá, làm gì có cơm ăn. Phải đi mua cơm bên nước khác về. Lớn vào thắng lợi của cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc. Ngày nay, giai cấp Đó, tuy là giai cấp nông dân nhưng mà lại bắt đầu có drone rồi. Đó, có gọi là thiết bị bay không người lái đó, để mà họ tưới phân, tưới thuốc này kia, để mà khảo sát ruộng đồng này kia. Việt Nam trong thời kỳ mới. Đang tiến vào lễ đài là khối trí thức Việt Nam, lực lượng quan trọng trong liên minh Khối trí thức Việt Nam. trí thức. Đội ngũ trí thức Việt Nam Cộng đồng trí thức, đây, khối trí thức Việt Nam. The intellectuals, right? Đóng góp to lớn trong các cuộc Đất nước nào thì cũng phải có cái này, nếu mà không có là không xong rồi đó. mạnh mẽ là nhân tố quan trọng trong nhiệm vụ đột phá, phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số quốc gia, nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài, nâng tầm trí tuệ và sức mạnh dân tộc. Mấy anh này thì không có cần phải duyệt như là lính, mà chỉ cần vẫy cờ thôi. Và phát triển văn hóa Việt Nam. Giáo dục và đào tạo cùng với khoa học là công nghệ bla bla bla. Đọc không kịp. Máy bay. Đang tiến vào lễ đài là khối doanh nhân. Trời ơi, nắng nóng lắm, mọi người dân họ lấy dù ra họ che kìa. Mà đông người như vậy nữa. Đây là khối doanh nhân nè. Đó, một cái đất nước mà muốn thành công và phát triển, doanh nhân góp vào rất là nhiều. Dám nghĩ, dám làm. Tiền rất là quan trọng. Ai nói không quan trọng là nói bậy nha. Không phải là tất cả, nhưng mà tiền rất là quan trọng. Doanh nhân Việt Nam tiên phong đổi mới. Câu khẩu hiệu trên. Nhiệt liệt chào mừng khối phụ nữ Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Phụ nữ Việt Nam luôn phát huy phẩm chất cao. Đâu phụ nữ Việt Nam đâu. Đó. Giặc đến nhà đàn bà cũng đánh. Trong các cuộc kháng chiến. Đó, phụ nữ kéo dài Việt Nam nó đẹp. Mình không biết các bạn nghĩ gì, mình nghĩ là cái áo dài Việt Nam nó sexy lắm luôn á. Thắt bo theo cái body của người phụ nữ mà nó sexy thì thôi. Sáng tạo, hội nhập, phát triển, xây dựng người phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới, khẳng định vai trò, vị thế trong các lĩnh vực xã hội, xây dựng gia đình ấm no, hạnh phúc, góp phần thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Đó, nhìn cái áo kìa. À, mắt kiến đẹp nha, mắt kiến nha, đây áo đẹp nha. Đồng chí Nguyễn Văn An có vẻ hơi mệt rồi, lớn tuổi hết rồi. Say nắng á. Hiện nay có hàng triệu người Việt Nam sinh sống, học tập, lao động tại một khối đồng bào Việt Nam ở nước ngoài. Lãnh thổ. Trong những năm qua, đồng bào Việt Nam ở nước ngoài đã đóng góp tích cực vào thành tựu phát triển đất nước, là một bộ phận không thể tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam và ngày càng lớn mạnh, có vai trò uy tín cao trong xã hội các nước sở tại, luôn gìn giữ, phát huy bản sắc văn hóa truyền thống và hội nhập sâu rộng vào các lĩnh vực chính trị, kinh tế, xã hội, là nhịp cầu nối quan trọng giữa Việt Nam và bạn bè trên toàn thế giới. Biết vậy à, mình cũng xin phép mình vô đây mình đi diễu hành luôn rồi cho vui rồi. Đâu phải ngồi đây đâu, buồn. À, ra đây là bắt đầu không phải diễu nữa rồi, không phải diễu hành nữa. Đang tiến vào lễ đài là khối thiếu nhi và thanh niên Việt Nam, những mầm non thiếu nhi mấy bé, lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và lực lượng nòng cốt. Đấy. Ủa, vẫn đeo khăn quàng đỏ à? Thời xưa thì cũng đeo khăn quàng đỏ nha. Đây học trường công vẫn phải đeo, bây giờ vẫn phải đeo kìa. Tuổi trẻ Việt Nam. Ủa, cái chữ mà trên cái nền xanh đó là thay đổi liên tục. Nêu cao tinh thần tiên phong, đoàn kết và khẳng định bản lĩnh vững vàng, không ngừng đổi mới, sáng tạo để xây dựng đất nước Việt Nam phồn vinh. Ngày xưa anh đi cũng có tập đội nha, không có vào đoàn, chưa kịp vào đoàn nhưng mà có vào đội và cũng dẫn anh đi dẫn đầu một cái đoàn đi như vậy á.
Đó. Thì cái người đi đầu đoàn thì là anh đi đỡ. Cũng được giải thi đua trong quận này kia là ngon lành à. Dinh Thống Nhất. Đổi nhạc rồi. Hồi cấp 2 anh đi thi học sinh giỏi Anh văn là thi ở Dinh Thống Nhất. Ngồi trong cái chòi, xong rồi thay đồ phải mặc áo dài khăn đóng, xong rồi thi trong cái chòi thi Anh văn. Học sinh giỏi thành phố. Đã khối các văn nghệ sĩ, nghệ nhân, biên tập viên, phóng viên, Rồi. huấn luyện viên, Khối văn hóa thể thao và truyền thông rất là quan trọng, đại diện cho Việt Nam. Thể thao, truyền thông, nhiều loại hình văn hóa của Việt Nam đã được Truyền thông nè, YouTube là di sản văn hóa thế không biết có giới được vô đây không? để bảo tồn những giá trị văn hóa truyền thống và phát triển những thế mạnh của địa phương. Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực sớm trở thành thành viên mạng lưới thành phố sáng tạo của UNESCO về điện ảnh, một trung tâm công nghiệp văn hóa truyền thông của khu vực, Có rồng tạo có ra lân. những sự phát triển đột phá về kinh tế xã hội cho đất nước. Đơn ca tài tử chèo đó, quan họ Bắc Ninh Berlin là ra đây hết nè. Phong trào thể dục thể thao thành phố Hồ Chí Minh Wow, đẹp quá. Ngô không cao của khu vực Đông Nam Á, châu Á và thế giới, tạo tiền đề quan trọng để thực hiện chiến lược phát triển thể dục thể thao Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Mỗi lần dừng chào ban tổ chức một cái. Ủa đây, với nghệ sĩ kìa, nâng cao sức khỏe, mấy người nổi tiếng, người Việt Nam trong kỷ nguyên mới. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận. đây là nghệ sĩ nổi tiếng gì nè, không nhớ nữa. Đây là những người nghệ sĩ lớn ở Việt Nam nè. Đó. Rồi. Xinh thế. Không biết nhưng mà biết là xinh nè. Thành kính tưởng nhớ và đời đời biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, doanh nhân văn Xinh hóa thế. thế giới. Hình như là Hoa hậu Việt Nam. Rỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta. Chúng ta mãi mãi tưởng nhớ và tri ân các nhà lãnh đạo tiền bối, các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, các bà mẹ Việt Nam anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Và con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn, quyết tâm đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới. Và con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta Hende quyết tâm đẩy mạnh một nhà hoa hậu và mình thì cảm thấy là đẹp, mình thấy có cái chất riêng rất là hay. Hende công bằng, văn minh, vững tin bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên vươn mình. Bắt đầu có vẻ như hết rồi. Hết rồi. Hình như là diễn viên Đinh Dương Lan Ngọc. Hết rồi. Ta-da ta-da. Wow. Wow, quá là vui luôn á. Mà thực sự là mình không ngờ là
phải nói là nếu mà nói trang thiết bị quân nhu của quân đội vừa rồi mà mình thấy diễu hành đó là rất là đẹp, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa chỉnh chu. Cái thứ ba nữa là nhìn khá là hiện đại, thì cái đó cũng rất là mừng cho quân đội như Việt Nam và công an, lực lượng công an Việt Nam nữa, với lại những cái lực lượng khác thì rất là mừng. Thì bây giờ mình thấy là Việt Nam là bắt đầu là có tiền dư dả ra để mà đầu tư cho quân đội rồi, và kèm cái trang phục mà như vậy rất là vui nha. Thấy người dân đông xếp hàng, các bạn thấy trời không thể tin nổi, đông ơi là đông luôn. Wow, ok, xin chúc mừng đất nước Việt Nam đã có một cái ngày rất là vui như vậy. Chúc mừng người dân Việt Nam khi mà thấy đất nước ta càng ngày càng phát triển lên như vậy. Thì man, nhìn nó cũng thấy vui rồi, cho nên nhìn nó không muốn ngồi đây luôn. Bây giờ đang muốn là nhảy về Việt Nam này đi chơi với bà con gì, nghe tức là bây giờ chắc chắn ban ngày thì bây giờ là nó nghiêm túc, nó ăn chơi nó vui vậy đó, nhưng mà ban đêm là bắt đầu vui nè, chơi nè, quậy nè, quá đã nha. Thì rất là nhớ Việt Nam và rất là nhớ người dân mình nha. Mai mốt về Việt Nam mà đi chơi tiếp, đi quay phim tiếp, quậy tiếp cho bà con mình xem. Ok, video đến đây kết thúc rồi. Andy rất là cảm ơn quý khán giả đã theo chân và đã ngồi xem cùng với Andy nha. Xin hẹn quý khán giả trong một ngày không xa. Bye bye. Bye bye Việt Nam.